Ban đầu từ vô hình trống không, Thượng Đế dựng nên thế giới. Ngài dựng nên trời, đất cùng với muôn loài vạn vật trong đó. Khi ngắm nhìn mọi điều Thượng Đế đã dựng nên, ta thấy thật diệu kỳ. Mọi vật tuyệt vời đó bày tỏ sự tể trị cao cả và quyền năng lớn lao của Thượng Đế trên thế giới này. Muôn loài do nơi Ngài dựng nên thật phong phú sống động, trải đều trên khắp đất. Người nam đầu tiên được Ngài nắng nên từ bụi đất. Rồi Ngài hà hơi vào mỗi người, ban cho người sự sống. Tên chàng được gọi là Adam. Sau đó, Ngài tạo nên người nữ đầu tiên để làm vợ, cùng bầu bạn với Adam, đặt tên là Eva. Thượng Đế dựng nên người nam cùng người nữ để tận hưởng sự trọn lành trong mối quan hệ mật thiết với Ngài. Họ sống thật hạnh phúc dưới sự che chở của Ngài tại một khu vườn Eden tươi đẹp, là nơi không có khổ đau và chết chóc. Ngài dặn Adam: con được phép ăn tất cả các trái cây trong vườn, trừ cây biết điều thiện ác. Nếu ăn trái đó, con sẽ chết. Một ngày nọ, Sa-tan cám dỗ Eva. Nàng đã ăn trái cấm, rồi chồng của nàng cũng ăn nữa. Chính lúc đó, mối quan hệ giữa họ và Thượng Đế đã bị phá hủy. Thượng Đế là thánh khiết. Ngài không chấp nhận tội lỗi trong con người tội nhân. Thượng Đế đuổi Adam và Eva ra khỏi vườn địa đàng. Họ phải gánh chịu điều xấu hổ này bởi vì không vâng lời của Thượng Đế. Hậu quả sau đó, Adam, Eva, cả con cháu họ đều phải chịu xấu hổ, đau đớn và chết chóc. Nhưng Thượng Đế nhân từ hằng yêu thương con người. Ngài đã chuẩn bị sẵn một con đường cho họ quay trở lại để sống với Ngài. Kinh Thánh bày tỏ Thượng Đế tiết lộ kế hoạch cứu rỗi nhân loại khỏi sự trừng phạt mà đáng ra họ phải gánh chịu, và họ sẽ có thể sống mãi trong mối liên hệ với chính Ngài. Thượng Đế đã bày tỏ một phần kế hoạch cứu rỗi cho tiên tri Abraham. Bởi vì Abraham tin cậy và tôn kính Ngài, Ngài hứa ban phước cho ông, và nhờ ông mà mọi dân tộc trên thế gian sẽ được phước. Ngài cũng sẽ ban cho Abraham thật nhiều con cháu. Dòng dõi ông sẽ đông như sao trên bầu trời, nhiều như cát dưới bờ biển. Abraham tin nơi Thượng Đế, và bởi đức tin lớn đó nên Ngài kể ông là người công chính. Mọi người gọi ông là bạn của Thượng Đế. Một ngày kia, Thượng Đế đưa ra một yêu cầu để thử lòng tin cậy và vâng lời của Abraham. Ngài bảo Abraham dùng chính con trai của mình làm của lễ thiêu. Bởi đức tin, Abraham biết Thượng Đế thành tín sẽ giữ những điều Ngài đã hứa về dòng dõi của ông. Ông vâng lời Ngài. Nhưng khi Abraham cầm dao lên, chuẩn bị giết đứa con duy nhất của mình, thì có lời phán từ Thượng Đế: đừng tra tay vào mình con trẻ, và chớ làm chi hại đến nó. Vì bây giờ ta biết rằng ngươi thật kính sợ Đức Chúa Trời, bởi cớ không tiếc với ta con ngươi. Abraham nhướng mắt lên, xem thấy sau lưng một con chiên đực sừng mắt trong bụi cây, bèn bắt con chiên đực đó dâng làm của lễ thiêu thay cho con mình. Khi Thượng Đế mang đến một con chiên đực để làm vật hiến tế thay thế cho con trai của Abraham, Ngài đã thể hiện tình yêu của mình với nhân loại. Ngài cũng đang bày tỏ kế hoạch cứu chuộc con người thoát khỏi sự chết đau đớn nơi hỏa ngục bằng phương cách của chính Ngài. Thời Cựu Ước, Thượng Đế đã bày tỏ cho các nhà tiên tri rằng Ngài sẽ ban xuống một đấng vô tội để chết thay cho dòng dõi hậu duệ của Adam.
và rửa sạch mọi sự đau đớn nhục nhã của họ. Thượng Đế đã mở ra con đường cứu rỗi cho bất cứ ai tin nhận Ngài, ban cho họ sự sống mới. Họ sẽ được ở với Ngài mãi mãi. Các nhà tiên tri gọi Ngài là Đấng Messiah. Ngài đến thế giới để giải phóng nhân loại khỏi tội lỗi, và Ngài sẽ làm vua của họ mãi mãi. Vài trăm năm trước khi Đấng Messiah giáng thế, các đấng tiên tri đã báo trước về những việc Ngài sẽ làm và cả những điều sẽ xảy đến với Ngài. Ngài sẽ được gọi "Con là con ta". Cụm từ này bày tỏ mối liên hệ vô cùng mật thiết giữa Đấng Messiah và Thượng Đế. Nhưng không phải chỉ về mối liên hệ cha con huyết thống, mà chỉ về địa vị của Ngài. Đấng Messiah cũng chính là vua và là Chúa cứu thế. Lời Thánh Kinh trong Ê-sai chép: "Này, một trinh nữ sẽ mang thai, sinh một con trai." Con trai được nhắc đến ở đây là Chúa cứu thế, và đó chính là cách mà Đấng Messiah đã đến thế gian để cứu nhân loại thoát khỏi sự chết. Rất nhiều nhà tiên tri đã viết về Đấng Messiah. Ngài sẽ sinh tại Bethlehem, sẽ cưỡi lừa vào thành Jerusalem và được dân chúng tung hô làm vua. Và rồi, Ngài bị chính môn đồ mình phản bội chỉ vì 30 nén bạc. Sau 3 năm chức vụ, Ngài bị bắt. Dẫu vậy vẫn vui lòng chịu chết trên thập tự giá vì cớ tội lỗi loài người. Sau 3 ngày, Ngài sẽ từ cõi chết sống lại. Ngài thăng thiên, ngự trên đám mây, trình diện trước Thượng Đế và được ban cho quyền thống trị đời đời trên muôn dân muôn nước. Hơn 2.000 năm trước, có một con người thật sự đã sống trên thế giới này. Người đó chính là Chúa Giêsu. Khi mọi người nhìn thấy những gì Chúa Giêsu phán và làm, họ hỏi lẫn nhau: có phải Đấng Messiah không? Liệu cuộc đời của Chúa Giêsu có giống những gì các tiên tri đã viết về Đấng Messiah không? Bộ phim cho biết Chúa Giêsu là ai, những điều Ngài đã phán và làm như được chép lại trong Kinh Thánh. Trong phim, một nam diễn viên đã đóng vai Chúa Giêsu. Chắc chắn không một ai xứng đáng làm điều này. Nhưng bộ phim được quay với mong ước mọi người có thể biết, tin nhận Chúa Giêsu và hưởng phước hạnh mà Thượng Đế đã hứa ban.